Xin chào các bạn, hôm nay Bếp Vì miền Tây xin gửi đến các bạn món bánh gạo được làm từ cơm nguội. Bánh gạo thì có rất nhiều cách làm từ bột thì quá quen thuộc với mọi người rồi. Vậy thì hôm nay mình thử làm bánh gạo từ cơm nguội nha. Để làm món này thì mình cần chuẩn bị 150g cơm nguội cùng với 50g bột năng, kèm với chả cá, xúc xích và trứng gà. Chả cá ở đây thì mình đã chiên sẵn rồi nè, cùng với các gia vị nêm, đường, hạt nêm, ớt bột, muối và tương cà và tương ớt. Để cho thơm thì mình cho thêm một ít mè nha. Và cuối cùng là cải bách thảo, hành tây và hành lá. Cơm nguội thì chúng ta đem đi xay nhé. Nếu nhà các bạn nào không có máy xay thì chúng ta có thể cho vào túi ni lông rồi đâm nhuyễn nha. Khi cơm nguội đã xay nhuyễn thì mình sẽ cho cơm nguội vào tô nha các bạn. Trước khi cho cơm nguội vào tô thì mình sẽ rắc một ít bột vào tô nha. Lúc này cơm nguội rất là dẻo luôn nè các bạn. Sau đó chúng ta cho 50g bột năng vào tô luôn nha. Rồi bắt đầu trộn đều lên cho hỗn hợp mình dẻo lại nha. Sau khi cơm nguội đã thấm đều bột thì chúng ta bắt đầu dùng tay để nhồi bột nha. Chúng ta nhồi cho đến khi nào bột không còn dính vào tay nữa nha. Lúc này cơm nguội đã không còn dính vào tay và đã tạo thành một khối mịn dẻo rồi nha các bạn. Tùy theo cơm nguội khô hay nhão, nếu mà các bạn thấy bột còn hơi dính tay thì mình sẽ cho vào một ít bột năng rồi nhồi tiếp nha. Cơm nguội đã không còn dính vào tay là được rồi nha các bạn. Chúng ta sẽ cho ra thớt để bắt đầu nắn bánh gạo nha. Trước khi nắn bánh gạo thì chúng ta sẽ rắc một ít bột lên thớt để không bị dính nha cả nhà. Mình có thể chia bánh gạo ra nhiều phần để nắn cho dễ hơn nha. Rồi chúng ta bắt đầu nắn thành sợi dài nha cả nhà. Các bạn dùng tay lăn đều cho sợi bánh gạo dài ra nha. Mình nắn sợi bánh gạo to bằng ngón tay út là vừa nha. Món bánh gạo này rất được lòng các bạn trẻ. Từ những nguyên liệu dễ tìm, các bạn hãy thử làm một lần ở nhà nhé. Rồi tiếp theo mình nắn hết tất cả các phần bột còn lại nha. Sau khi mình nắn thành từng sợi dài như vậy rồi mình sẽ bắt đầu cắt từng khúc vừa ăn nha. Mình cắt ra một đoạn khoảng 3 đến 4 cm như vậy nè các bạn. Sau đó mình cho vào đĩa rồi chuẩn bị công đoạn tiếp theo nha. Mình bắt nồi lên bếp rồi cho nước vào. Đợi đến khi nước sôi thì mình cho bánh gạo vào luộc luôn nha các bạn. Sau khi nước đã sôi thì mình cho bánh gạo vào luộc nha. Mình dùng đũa đảo nhẹ để bánh gạo không bị dính vào nhau nha. Sau khi bánh gạo sôi khoảng 5 phút và trong lại thì mình sẽ vớt ra thau nước lạnh nha các bạn. Lúc này bánh gạo đã mềm và dai rồi nè các bạn. Chúng ta sẽ đi chuẩn bị công đoạn tiếp theo nha. Đầu tiên là chúng ta sẽ cắt xúc xích thành những khoanh nhỏ vừa ăn nha. Trứng gà chúng ta đem luộc chín rồi bóc vỏ, chẻ ra làm hai nha các bạn. Sau đó chúng ta cắt củ hành ra nha. Món này chúng ta xài nửa củ hành thôi nhé các bạn.
Rồi chúng ta bắt đầu đi cắt bắp cải nha. Mình cắt thành từng khúc vừa ăn như vậy nha các bạn. Hành lá chúng ta cắt nhỏ luôn nha các bạn. Các nguyên liệu chúng ta đã sơ chế xong. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi làm phần nước sốt để nấu bánh gạo nha. Đầu tiên chúng ta cho vào 3 muỗng canh tương cà, 1 muỗng canh tương ớt. Rồi cho vào 1/2 muỗng cà phê hạt nêm, 1/2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng đường. Cùng với một ít ớt bột. Rồi sau đó chúng ta cho một ít nước vào, rồi bắt đầu khuấy đều nha. Rồi chúng ta để qua một bên rồi bắt đầu nấu bánh gạo nha. Đầu tiên chúng ta bắt chảo lên bếp, rồi cho dầu ăn vào. Đến khi dầu nóng thì mình sẽ cho hành vào phi thơm nhé các bạn. Món này hành lá mình phi vừa tới thôi, không phi vàng quá nhé các bạn. Khi hành lá đã vừa thì chúng ta cho nước sốt vào nha. Sau đó chúng ta đảo đều. Khi hỗn hợp đã sôi thì chúng ta sẽ cho xúc xích và chả cáo vào nha. Wow, mùi bốc lên thơm quá luôn các bạn ơi. Theo chúng ta sẽ cho cọng cải vào, vì phần này lâu chín nha các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ cho bánh gạo vào nha. Rồi dùng đũa đảo đều cho bánh gạo thấm với nước sốt nha cả nhà. Rồi chúng ta cho củ hành vào luôn nha. Với bánh gạo thấm đều vào nhau luôn, rồi tắt lửa nha cả nhà. Wow, cái màu và mùi thơm bốc lên chịu hết nổi luôn rồi nha các bạn. Các bạn hãy thử vào bếp làm món này một lần để cho cả nhà thưởng thức nha. Sau đó chúng ta cho lá cải vào, rồi đảo đều rồi tắt lửa nha cả nhà. Rồi sau đó chúng ta rắc một ít hành lên trên, cùng với một ít mè để món ăn thêm phần hấp dẫn nha cả nhà. Bánh gạo đã hoàn thành rồi, chúng ta cho ra đĩa rồi bắt đầu thưởng thức nha. Món này hấp dẫn lắm cả nhà ơi. Hãy vào bếp trổ tài thử một lần nhé. Chỉ cần với các bước đơn giản, bạn đã có ngay món bánh gạo từ cơm nguội rồi. Rồi, mời cả nhà mình cùng thưởng thức món này nha. Wow, cắn vào một miếng bánh gạo dai dai mềm mềm, thấm đậm nước sốt hấp dẫn lắm cả nhà ơi. Nếu các bạn thích cách làm này thì nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho các bạn cùng làm nhé. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.